Hello, xin chào bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với TikTok Channel. Lại là mình đây. Trên tay mình đây đang là một sản phẩm phải nói là huyền thoại và đáng mơ ước của anh em chúng ta một thời. Chính là những chiếc iPad Air 2. Và hiện tại những chiếc iPad Air 2 này thì đang được bán với mức giá rất là thơm, chỉ từ 5 triệu 2, 5 triệu 3. Thì mình tham khảo tại Di động Thông Minh. Có bao giờ các bạn từng nghĩ rằng những chiếc iPad Air 2 này được ra mắt từ năm 2014 đến bây giờ nó vẫn được bán với mức giá là 5 triệu 2, 5 triệu 3, thì nó còn đáng mua hay không, và nó còn anh em chúng ta có còn sử dụng được nữa hay không, và những ai sẽ là những người sử dụng chiếc iPad Air 2 này thì chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video này hôm nay nhé. Tiện thể thì cũng xin quảng cáo một chút luôn, nếu như các bạn đang quan tâm đến những sản phẩm iPad, đặc biệt là những chiếc iPad Air 2 này, các bạn có thể tham khảo tại Di động Thông Minh, link mình sẽ để phần mô tả của video nhé. Đầu tiên phải nói rằng những chiếc iPad Air 2 này đến thời điểm hiện tại nó vẫn có một cái thiết kế rất là sang trọng. Máy thì được làm từ nhôm nguyên khối và được cắt vát rất là mỏng, nên các bạn thấy rằng nó đúng với cụm từ iPad Air, tức là sao? Tức là máy phải thật là mỏng, thật là nhẹ. Chiếc iPad Air 2 này to như thế này, màn hình là 9,7 inch. Thế nhưng mà nó sẽ chỉ có độ dày rơi vào khoảng là 6,1mm ở điểm mỏng nhất thôi. Và hơn nữa nó sẽ có cân nặng chỉ từ mình nhớ không nhầm là chỉ từ 444g cho phiên bản 4G đây. Đó, các bạn thể thấy rằng nó là một sản phẩm rất là nhẹ, thậm chí nó phải nói là nó nhẹ hơn ngang ngửa với những chiếc smartphone có dung lượng pin khủng ở thời điểm hiện tại đó. Về phần thiết kế thì chúng ta phải nói rằng những chiếc iPad Air 2 này là một sản phẩm máy tính bảng sang trọng nhất trong phân khúc giá 5 triệu đồng. Không có bất kỳ một cái sản phẩm nào có mặt trong phân khúc giá này có cái thiết kế đẹp được như chiếc iPad Air này cả. Điểm thứ hai khiến những chiếc iPad Air 2 này rất là đáng mua trong mức giá 5 triệu đồng đó chính là về màn hình. Với kích thước là 9,7 inch và độ phân giải rất là khủng, thì chúng ta sẽ có một thứ còn quan trọng hơn nữa, đó chính là công nghệ chống chói. Tại sao công nghệ này lại cần thiết? Bởi vì các bạn có thể thấy đấy, màn hình của những chiếc iPad Air 2 này có kích thước lên đến 9,7 inch, và với cái màn hình này khi mà mang ra ngoài thì các bạn rất dễ bị chói mắt, bị lóa mắt nếu như Apple không trang bị cho nó một công nghệ gọi là công nghệ chống chói. Và Apple công bố rằng nó sẽ giảm đi 56% trường hợp khi mà thiết bị ra ngoài nắng thì các bạn không thể sử dụng được. Đấy, cho nên là đây là một thiết bị có thể nói đa di năng, các bạn có thể mang nó để trong phòng để xem phim này, hoặc là mang ra ngoài để sử dụng. Điểm tiếp theo mình muốn đề cập đến đấy là phần cấu hình. Thì những chiếc iPad Air 2 này chạy một con chip có phải nói là khá là cổ rồi, con chip Apple A8X. Thế nhưng mà đến thời điểm hiện tại hiệu năng của nó vẫn khá là ok. Điểm số AnTuTu nó đạt đâu đấy chỉ khoảng 107, 108.000 điểm thôi. Thế nhưng trải nghiệm thực tế của nó vẫn rất là tốt. Với những cái tựa game như Asphalt 8, PUBG Mobile, Devil 3 thì hoàn toàn có thể chơi một cách mượt mà, khá là ok, không hề gặp hiện tượng lag giật, cũng như là nó sẽ có cái hiệu năng ổn định trong quá trình chơi game, chứ không bị phập phồng kể cả những chiếc iPhone 6s hiện tại đã mắc phải rồi. Điểm tiếp theo chính là về phần dung lượng pin. Chiếc iPad Air 2 này được trang bị một viên pin với dung lượng là 7340mAh, và đây là một dung lượng pin rất là lớn. Tất nhiên là nếu mà so sánh với cái máy Android thì bạn có thể tham khảo bảo là ôi, những smartphone Android cái dung lượng pin từng đấy nó cũng đã có rồi, hoặc là máy tính bảng Android dung lượng pin như thế cũng có rồi, thế thì có gì mà trâu. Nhưng mà các bạn phải biết rằng những chiếc iPad Air 2 này đang chạy một thứ độc quyền gọi là iOS. Và với những chiếc máy chạy iOS thì dung lượng pin của nó sẽ được cải thiện rất là nhiều. Và một điểm thú vị nữa đó chính là những chiếc iPad Air 2 của mình, mặc dù là ra mắt 2014 thì cùng thời với chiếc iPhone 6 thì chiếc iPhone 6 đã bị khai tử rồi, nhưng mà những chiếc iPad Air 2 của mình vẫn được hỗ trợ cập nhật, và nó đang chạy trên phiên bản hệ điều hành iPadOS và phiên bản iOS 13. Và với phiên bản hệ điều hành iPadOS này nó sẽ có rất nhiều thứ để chúng ta vào quạch, chẳng hạn như là nó sẽ tối ưu hóa không gian hiển thị này, chúng ta sẽ có một số cái tính năng khác khá thú vị, ví dụ như là đa nhiệm hai cửa sổ này. Đây, ví dụ như mình có thể sử dụng cả hai ứng dụng đồng thời một lúc đây trên màn hình, và nó sẽ tùy thuộc vào nhu cầu của bạn để đưa ra những cái ứng dụng cũng như là những cái tùy chọn phù hợp cho mình. Rồi vậy tuy chung lại thì trong phân khúc giá khoảng 5 triệu đồng, hơn 5 triệu đồng một chút, thì những chiếc iPad Air 2 này là sản phẩm best choice trong quốc gia, và là sản phẩm duy nhất, và sản phẩm máy tính bảng duy nhất, mình xin nhấn mạnh luôn là sản phẩm máy tính bảng duy nhất. Vì trong thị trường, ở trên thị trường bây giờ, những sản phẩm máy tính bảng của các hãng khác ví dụ như là Huawei, Samsung hay thậm chí là Lenovo thì những sản phẩm đấy đều không tồn tại, và kể cả nó có thì không có một sản phẩm nào có thể sánh ngang được cả về thiết kế, cấu hình, hiệu năng lẫn pin đối với những chiếc iPad Air 2 này cả.
Thì ý kiến của bạn ra sao? Các bạn thấy những chiếc iPad Air 2 này tại thời điểm hiện tại có còn đáng mua hay không, và trong cái mức giá khoảng 5 triệu đồng thì các bạn có thể tìm được một cái sản phẩm nó khác thay thế hay không? Hãy cùng nhau chia sẻ ở phía dưới phần bình luận nhé. Video của mình đến đây kết thúc rồi. Đừng quên là các bạn có thể tham khảo những cái sản phẩm iPad Air 2 này tại di động thông minh. Những chiếc iPad này đang có mức giá rất là thơm rồi nhé. Và cũng like, share, subscribe YouTube của TikTok Channel để ủng hộ bọn mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.